Bộ ba âm Ngoài, Dẫn và Ru nhà Yến của kỹ thuật Nguyễn Đức Lập rất có tiếng mà nhiều người muốn biết để tìm hiểu. Một chủ nhà Yến giấu tên gửi cho bài mít chia sẻ lại cho mọi người cùng tìm hiểu. Bộ âm đã được chủ nhà Yến đang sử dụng rất hiệu quả. Còn lại, anh em có hiểu biết cách chơi âm thêm thì sẽ biết âm có hiệu quả trong việc dụ chim Yến không. Ai cần lấy âm thanh nhà Yến Nguyễn Đức Lập có thể để lại bình luận. Bài mít sẽ gửi đường dẫn tải âm cho bạn. Nếu có gì sai sót trong việc gửi âm, anh em kiểm chứng âm thấy âm sai có thể liên hệ lại bài mít để cập nhật lại.